Chạy xe đẹp thì đẹp, xe đen nó mua vỏ. Lấy vỏ đã đuôi phê với ổng á. Rồi chào. Tay đó, đâu biết rồi, xin chào. Xin chào, chào chị hai. Cậu béo. Quay qua, quay từ mặt đây. Giờ giá cao lắm. Quay từ mặt chào chị hai. Chào chị hai kìa. Yeah. Quay ra ngoài ra. Còn có 3 ngón. Lên được 200 chưa? Sao còn có 3 ngón rồi mà chỉ còn mấy ngón. Trời ơi, hay ghê luôn á. Em chưa. Em bay coi còn có 3 ngón. Hồi xưa mình mua người ta chê cho đó là cho đá hay gì phải không? Đủ.